Nào, thế có chuyện gì? Rồi Lê, hôm nay Quanh vừa đọc báo xong. Ngày nào mà chẳng đọc báo? Không, nhưng báo toàn những tin kinh khủng thôi. Tin gì? Khủng bố à? Không, tin này còn khủng khiếp hơn cả khủng bố. Vì nó ngay ở bên cạnh. Nhà hàng xóm á? Nổ ga ấy. Ui sợ lắm ý. Nổ ga á? Nói chung là bây giờ Lê phải làm như thế nào đi. Từ nay Quanh không vào bếp nữa đâu. Mà nói chung là Quanh không vào bếp nữa đâu. Quanh làm sao đấy nhỉ? Ở gara bí mật thì có gì mà sợ. Ở đây mọi thứ đều có, mọi thứ rất an toàn mà. Không, nhưng mà Lê cứ làm như thế nào đi. Chứ không Lê mà đi vắng xong rồi tìm hiểu về những sáng tạo Quanh mà nhà một mình, sao không có ai bảo vệ chứ, Quanh sợ lắm. Đã bảo mọi thứ đều có cách, không thể nào xảy ra sự cố được. Cách gì? Cách ở đâu? Cách như thế nào? Bảo Quanh cứ yên tâm, cách sẽ có, mà cách đang trên đường đến đây. Và Quanh cứ để Lê ăn xong bát mì này thì thế nào cách cũng đến. À thế à? Thế thôi Lê, ăn mì nhanh lên để có cách. Bạn đang sống tại một thành phố lớn với mật độ nhà ở và dân cư đông đúc. Nguồn chất đốt chính là ga. Và rò rỉ ga chính là mối lo ngại lớn về an toàn. Vậy, giải pháp nào nhằm giảm thiểu những nguy cơ từ khí ga? Giải pháp nào cho sự an toàn của cộng đồng? Hãy tìm câu trả lời trong gara bí mật số 8. Cách đến rồi đấy. Cách đang ngoài cửa ấy. Sao Lê giỏi thế? Sao Lê biết? Cũng có tiếng chuông kìa. Đâu có thấy ai đâu. Đây chào hai bạn. Chào bạn. Mình là Quanh. Chào bạn, mình là Quanh. Cho mình hỏi bạn nào tên là Cách ấy nhỉ? Quanh, ngồi xuống đây, cái gì vội vàng. Mời hai bạn ngồi xuống. Đây không phải là bạn tên là Cách. Cách mà Lê nói tức là giải pháp. Giới thiệu với Quanh, đây là anh Đỉnh và anh Hưng, là những người đã có một cái cách để giúp cho nhà bếp của Quanh trở nên an toàn hơn và không phải lo lắng gì về chuyện nổ bình ga nữa. Ra là thế. Thế thì xin lỗi hai bạn nhé. Chào bạn Mình, chào bạn Hưng. Giới thiệu với các bạn, đây là Quanh, trợ lý của mình ở trong gara bí mật này. Và ngày hôm nay thì các bạn có thể giới thiệu cho bạn Quanh về cái sáng tạo mà các bạn đã mang tới sự an toàn cho nhà bếp được không? Giới thiệu với các bạn, đây chính là cái sản phẩm sáng tạo của bên mình. Sản phẩm gì đây? Liệu có bí mật nào nằm bên trong chiếc hộp kỳ lạ mà hai bạn trẻ Vũ Ngọc Đình và Nguyễn Tiến Hưng mang tới gara bí mật? Liệu chiếc hộp này có đúng là giải pháp cho rò rỉ ga? Hãy cùng gara bí mật khám phá nào! Đó là cái thiết bị mà cảnh báo rò ga để tránh cho người dân của mình bị cái hiện tượng là bị nổ khí ga. Đúng là thứ Quanh đang cần. Cho mình xem một tí được. Với cái sản phẩm này thì hoạt động của nó như thế nào nhỉ? Đây là thiết bị cảnh báo rò rỉ khí ga. Khi mà nó nhận được một cái lượng nồng độ trong ga, trong không khí, thiết bị này nó có thể phát hiện được ra cái lượng ga này. Qua đó thì cái thiết bị này nó sẽ đưa ra các cái hình thức thông báo cho người sử dụng. Thì đơn giản nhất đó là trong đây nó có một cái gọi là cái còi cục bộ. Nó sẽ phát ra âm thanh. Âm thanh này đủ để mà người trong gia đình, trong một hộ gia đình có thể nghe thấy. Đúng rồi. Cái hình thức báo thứ hai đó là nó có hai cái đèn, người ta gọi đây đèn led, nó nhấp nháy. Thì ví dụ như là mình đứng ở gần đấy thì mình có thể thấy được cái đèn này đang nhấp nháy. Và cái hình thức báo thứ ba nó rất là thú vị, đó là nó thông báo qua đường điện thoại. Báo qua đường điện thoại tức là như thế nào? Khi mà có ga, thiết bị này phát hiện có một lượng khí ga, rò rỉ ga thì nó sẽ tự động nó gọi tới một cái số. Cái số được gọi là cái số mà mình đã thiết lập trước rồi. Cái thao tác nhập số như thế nào thì ở trên đây nó có một hệ thống phím số và một cái màn hình LED, gọi là màn hình LED. Thế thì ví dụ như là hai bạn ở đây có thể là cài đặt cái số di động của bạn vào trong đây, thì khi có ga thì cái thiết bị này nó sẽ gọi đến cái số của bạn đấy. Tất nhiên là muốn làm được cái việc đấy thì thiết bị này nó có một cái đường giao tiếp gọi là đường line điện thoại. Bạn phải cắm một cái đường line điện thoại vào đây, đường cố định. Đấy. Thì thiết bị này nó sẽ giống như một chiếc điện thoại, chỉ có điều là cái việc quay số là do thiết bị điều khiển ở đây nó làm, chứ không phải là bấm tay như là các bạn gọi điện ở nhà nữa. Thế nên hoạt động hay thế nhỉ? Tôi đặt ra một thắc mắc là như vậy là với đường khí ga chúng ta phải đặt riêng một đường điện thoại đúng không? Không, ví dụ như là ở nhà thì nó sẽ có một bộ chia. Một đường thì dành cho điện thoại nhà mình rồi, một đường thì các bạn sẽ cắm vào đây. Tức là khi mà gọi đến cho điện thoại cá nhân của tôi thì nó sẽ hiện số của gia đình lên. Đúng rồi, chính xác. Như thế thì làm sao biết được là cuộc gọi nào là dò bình ga mà cuộc gọi nào là của người thân? Cái thiết bị này khi nó gọi đến cái số đầu cuối là ví dụ như của bạn thì bên thiết bị nó sẽ phát ra các tín hiệu nhịp điệu
nó hơi đặc biệt một chút, thì khi mình nghe mình sẽ biết được là nó đang kêu với một cái nhịp điệu đặc biệt đấy, thì là mình biết được là cái này là do thiết bị chứ không phải là do một người trong gia đình đâu. Cũng là âm thanh của đường điện thoại thôi, nhưng mà nó theo một cái tần số riêng. Với 3 cách cảnh báo chính cho người sử dụng, và đặc biệt là hệ thống cảnh báo thông qua mạng điện thoại, bạn hoàn toàn có thể kiểm soát được sự an toàn của căn bếp ngay cả khi bạn vắng nhà. Và chắc chắn sẽ còn tốt hơn nữa nếu gia đình bạn có người già và trẻ em. Bạn có thể yên tâm khi luôn biết chắc chắn rằng những người thân của mình có được an toàn hay không. Cái thiết bị này nó lại kêu như kiểu còi cứu hỏa thì Quanh sẽ giật mình ngất trước cả khi mà ga rò rỉ mất. Nên có thể đổi sang một bài nhạc nào đó mà Quanh sẽ đặt sẵn trong bộ nhớ của mình là bài nhạc đấy, có nghĩa là rò rỉ khí ga, có được không? Vì nó là thiết bị an toàn, cho nên là bên mình đã chủ động không chọn cái tín hiệu nó như thế, mà mình chỉ chọn những cái tín hiệu nó tút tút thôi. Nhưng mà tất nhiên nó đủ để nghe thôi, chứ nó cũng không đến mức mà báo động inh ỏi lên. Còn nếu mà bị cho một cái tòa nhà lớn này thì bọn mình có nắp hẳn chuông cứu hỏa cũng được. Tuy nhiên là đối với nhà dân thì lại không cần thiết. Thực ra thì cái việc đề xuất của Quanh tôi nghĩ là cũng không hợp lý, bởi vì đôi khi có khi chúng ta lại mải nghe nhạc mà quên mất là đang có sự cố, đúng không? Nhưng Quanh xin hứa là nếu nghe đến bài đấy Quanh sẽ tự sơ tán ngay lập tức. Những người khác không biết để sơ tán. Nhưng mà chỉ trong gara bí mật thôi mà, đi. Thôi được rồi, đến lúc nào mà lắp cho Quanh thì sẽ nghiên cứu một cách khác. Cảm ơn Lê nhá. Thiết bị này thì được bảo hành như thế nào? Thiết bị này thì thời hạn bảo hành là 1 năm và bảo trì là miễn phí mãi mãi theo cái tuổi thọ của thiết bị. Thì bảo hành tức là các bạn sẽ làm gì với nó? Cứ định kỳ là 2 cho đến 3 tháng sẽ có một cái nhân viên, họ sẽ kiểm tra lại. Và cái thiết bị này nếu đúng, hoạt động đúng thì nó phải đưa ra các cảnh báo mà lúc đầu mình đã nói. Khi hệ thống hoạt động ổn định, bạn sẽ nhận được đầy đủ các cảnh báo thông qua 3 cách thức: chuông báo động, đèn LED hiển thị và cảnh báo qua tin nhắn. Hoạt động của hệ thống cảnh báo rò rỉ khí ga có hoạt động hiệu quả và chính xác hay không phụ thuộc rất lớn vào hệ thống vi mạch điện tử cũng như những thông số đã được thiết lập. Tuy nhiên, bạn đừng quá lo lắng. Khi sử dụng hệ thống cảnh báo này, bạn sẽ được theo dõi, kiểm tra định kỳ và cập nhật một cách hiệu quả thông qua hệ thống mạng internet hay hệ thống tín hiệu điện thoại. Thế nhưng, liệu có thực sự an toàn khi chúng ta quyết định đặt một hệ thống thu phát sử dụng điện bên cạnh bếp ga của mình? Khi mà rò rỉ khí ga thì người ta luôn luôn là cố gắng hạn chế tối đa những cái việc là thứ nhất là phát sóng điện tử hay là phát ra tia lửa điện hay các cái thứ khác. Nếu như các bạn sử dụng hệ thống này thì liệu nó có gây nguy hiểm cho bếp, cái phòng bếp của mình không? Công suất của cái thiết bị điện tử này nó tương đối là nhỏ, nó chưa đủ lớn để mà nó phát ra cái tia lửa điện. Tất nhiên mình cũng sẽ có những cái biện pháp phòng chống ở trong đây rồi. Tại sao các bạn lại nghĩ ra cách để cải tiến cái này mà không copy ý tưởng từ những cái sản phẩm ở nước ngoài, nó có phải nhanh hơn không? Nếu làm như vậy thì ít nhất là cũng không thể đến được chương trình sáng tạo ngày hôm nay. Lý do thứ hai thì mình là người có thể nói là các đơn vị đi sau thì mình phải tìm những cái đặc điểm mới mang tính chất là đột phá hơn, mới hơn. Như vậy thì sẽ thu hút được cái thị hiếu của người tiêu dùng hơn. Nhưng mà rõ ràng là nếu như một thiết bị mà mới hơn có thêm nhiều đặc điểm thì giá thành nó phải cao hơn chứ. Bên mình sẽ sáng tạo ra sản phẩm này thì với mục đích là vừa là có tính năng mới, và hai nữa vừa là cái đơn vị mà đăng ký những cái tiêu chuẩn chất lượng của Việt Nam, thì nó sẽ phù hợp hơn với lại cả cái môi trường cũng khí hậu, cũng như kiểu là kể cả như về cái giá thành nó cũng sẽ là hợp lý nhất với lại cả người Việt Nam. Trong 15 phút tiếp theo của chương trình, chúng ta sẽ cùng tiếp tục tìm hiểu những tính năng và hoạt động của thiết bị cảnh báo rò rỉ ga Techpan và gặp gỡ hội rắc rối. Ga sẽ được xả ra để thiết bị này theo dõi và tự đưa ra những cảnh báo. Nhưng bạn đừng sợ, các thành viên của hội rắc rối sẽ biết cách để kiểm định sản xuất một cách an toàn. Với cái thiết bị này thì là mình đã mất bao nhiêu thời gian để có thể là nghiên cứu ra những tính năng mới của nó để có thể là có sự ưu thế so với những thiết bị từ nước ngoài? Tính từ thời điểm nghiên cứu thị trường rồi nghiên cứu cái công nghệ của nó cho đến khi mà hoàn thành vỏ hộp thiết bị vào tầm khoảng 5 tháng. 5 tháng. Bởi vì cái thiết bị này là thiết bị an toàn thì cái thời gian mà sau khi chế tạo xong thì cái phần thử nghiệm thì rất là quan trọng để nó đảm bảo độ tin cậy của thiết bị. Những vụ nổ ga thì thường để lại hậu quả rất nghiêm trọng và tôi không biết là các bạn thử nghiệm cái này bằng cách nào. Thử nghiệm cái này thì nó có nhiều mức để mà mình kiểm tra. Cái mức đơn giản nhất thì là mình có thể là
dùng một cái bật lửa ga. Đấy, bật lửa ga mình có thể là chế ga vào đây và thiết bị nó có cảm nhận được cái ga đấy hay không. Thế còn đối với về mặt đơn vị sản xuất thì nó sẽ có một cái mô hình nó đảm bảo an toàn hơn. Mô hình này thì nó sẽ một cái không gian nhỏ đủ để mà chứa thiết bị và cái ga, và cái lượng ga có thể gây cháy nổ rồi. Thế thì nó cũng an toàn cho cả các cái nhân viên mà kiểm định. Đó. Đúng rồi, làm cái gì cũng phải an toàn. Các bạn có thể cho lên đây thử xem nó hoạt động như nào. Bây giờ Quanh cứ để cái này ở đây thôi đúng không? Rồi, À, thế này có nghĩa là gần bếp ga của nhà mình cũng phải có ổ điện thì mới cắm, chứ dây hơi ngắn đúng không? Đúng rồi. À, thế à? Trong bếp thì Ôi đấy, nó vừa kêu trong gara bí mật có ga hả? Nó vừa mới kêu, nó lại kêu nữa kìa. như thế này tức là thế nào ạ? Có nghĩa là thiết bị này trước khi mà nó đi vào cái chức năng của nó là cảnh báo cái ga thì nó cần có một cái khoảng thời gian gọi là nó khởi tạo một số cái thành phần ở trong đây. Thế thì cái lượng thời gian này nó tính ước chừng tầm khoảng 1 phút. Tôi tò mò một chút về khả năng nhận biết ga của nó, thì với thiết bị này thì ở nồng độ ga là bao nhiêu thì nó sẽ phát hiện ra là có khí ga? Thông số này nó sẽ có cái quy chuẩn. Thông số này người ta gọi là thông số bao nhiêu phần tử khí ga trên không khí thì nó sẽ là thông số là 300, gọi là 300 ppm. ppm là đơn vị đo. Parts per million. Nhưng mà cái ngưỡng mà 300 phần tử trên 1 triệu phần tử không khí, đúng rồi, nó đã là ngưỡng an toàn chưa? Các bạn cứ tưởng tượng là cái ngưỡng cháy nổ là cái ngưỡng mà nếu mà vượt qua ngưỡng đó thì nó sẽ có thể gây ra cháy nổ. Thế thì cái như thiết bị của mình ấy, thì nó chưa, tức là nó cảnh báo dưới 1/4 ngưỡng cháy nổ rồi. Thì kể cả như nó vượt qua ngưỡng cháy nổ thì nếu các bạn xử lý đúng cách thì nó không có gì đáng sợ cả. Các bạn đang theo dõi Gara bí mật và sau đây là phần câu hỏi vui dành cho khán giả. Câu hỏi số 6. Nhóm bạn trẻ đến từ câu lạc bộ sáng tạo Đại học Bách khoa đã sản xuất robot dò đường với tổng giá thành là: phương án A 1 triệu đồng, phương án B 2 triệu đồng, phương án C 500.000 đồng và phương án D 2.500.000 đồng. Thật bất ngờ khi đáp án chính xác là đáp án C 500.000 đồng. Rất tiếc, trong tuần qua không có bạn nào trả lời đúng câu hỏi của chương trình. Câu hỏi vui số 8. Thiết bị cảnh báo rò rỉ ga nên được lắp đặt ở độ cao là bao nhiêu? Phương án A 30 cm đến 1 m. Phương án B 1 m đến 2 m. Phương án C 50 cm đến 1,5 m. Phương án D 10 cm đến 50 cm. Câu trả lời xin gửi về chương trình Gara bí mật, phòng nội dung 1, Ban Thanh thiếu niên VTV6, Đài truyền hình Việt Nam, 43 Nguyễn Chí Thanh, Hà Nội. Email garabímật@studio v6a.vtv.vn. Sản phẩm này vô cùng thú vị, vô cùng hoàn hảo. Tôi nghe tôi đã thấy thích rồi. Thì tôi có thể lắp 2-3 cái trong nhà cũng được đúng không? Nhỡ đâu, tôi chỉ nói là nhỡ đâu 1% cái tí tẹo cái này thôi mà nó hỏng. Thế nên trong bếp có 2 cái nhá. Khi mà lắp đặt cho các bạn thì kể cả như kiểu là bạn lắp một thiết bị thôi, thì chúng tôi cũng phải có trách nhiệm là trang bị cho các bạn đủ những cái kiến thức để mà phòng tránh và cả cái xử lý cái tình huống khi xảy ra sự cố. Thế thì cái thiết bị này khi mà sử dụng thì phải lưu ý cái gì để nó sẽ đảm bảo tính chính xác của thiết bị? Ở đây có một số cái chỉ tiêu từ cách lắp đặt cho đến cách bảo quản như thế nào. Thì cái thiết bị này sẽ được lắp ở thứ nhất là trong bếp rồi, trong không gian bếp rồi. Cái thứ hai nó cách mặt sàn, cách mặt đất tầm khoảng 30 cm cho đến 1 m. Đó, và nó cách bếp 1,5 m, tầm khoảng 1,5 m. Bởi vì khí ga thì nó sẽ nặng hơn không khí, mà khi giả sử ga mà rò rỉ ra ngoài thì nó sẽ là xuống tầm thấp trước. Thì cái thiết bị này đặt từ tầm khoảng độ cao là 30 cm thì nó sẽ cảm nhận được cái lượng ga chính xác hơn. Đấy, chính xác hơn. Trong suốt thời gian thử nghiệm đấy, tôi hỏi nhỏ là có bị xảy ra sự cố lần nào không? Nếu mà tôi để cho các bạn mà rơi vào tình huống như này thì các bạn có sợ hay không? Trong một cái không gian rất kín, các bạn phải là người ở trong đó và phải có một cái thiết bị trong đó, và các bạn phải là người xả ga ra. Thế thì các bạn có là người mà trong cái tình huống đó các bạn có sợ không? Không phải là tôi, Lê ở trong phòng này không phải là tôi, chắc chắn là như thế rồi. Tôi đã sợ ngay từ bây giờ. Vâng ạ, bạn cứ tiếp tục đi. Tôi tin tưởng là chắc chắn là các bạn cũng sẽ có một cái cảm giác nào đấy
Vâng, tôi sợ rồi ạ. Đấy, Chính thì xác. nó có những cái trường hợp mà chúng tôi cũng phải xử lý như thế. Thế bạn Để chúng nào tôi- là trong hai bạn ở trong phòng đấy, trong phòng tất nhiên là cũng không phải tôi, không phải Hưng, mà là bạn phụ trách cái công việc test sản phẩm. Là người dũng cảm nhất công ty đúng rồi. không? Khi nào mang sản phẩm này về gara bí mật thì bạn Lê sẽ là người nam nhi đại trượng phu sẽ kiểm tra sản phẩm của hộ tôi ạ. Mình nhờ luôn ở đây kiểm tra đi. Thì, Thôi mà kiểm tra luôn bây giờ đi thì mình đến lúc mà lắp vào mình chỉ lắp thôi, mình đỡ phải kiểm tra đúng không? các bạn yên tâm đi, mình mang cả bình phòng cháy chữa cháy ở đây rồi, À. nên các bạn không có gì phải sợ đâu. Tôi cứ phòng thủ trước, tôi cầm mình này trước. Thế thì bây giờ kiểm tra cái này nhá. Quanh mời hội rắc rối vào đây đi. Vậy thì ngay sau đây chúng ta sẽ cùng gặp hội rắc rối ở trong gara bí mật được không ạ? Giới thiệu với hai bạn, đây là hai thành viên của hội rắc rối, bạn Nam và bạn Trang. Những người sẽ tham gia kiểm định cái sản phẩm mà hai bạn mang đến đây. Và mình chào sẽ các bạn. Hội rắc rối đã trở lại với những cách thử nghiệm kỳ quặc. Thử với ga, liệu có an toàn không nhỉ? Hãy chờ xem nhé. Bây giờ Nam và Trang, các bạn Mình có muốn thể xem kiểm này. định thiết bị này như thế nào thì các bạn có thể kiểm định nó luôn. Nhập số điện thoại của anh Quốc Lê đi. Khi mình thử ga vào mà thấy nó gọi đến số của anh Quốc Lê thì chứng tỏ là thiết bị hoạt động tốt ạ. Cái đường line này là của gara bí mật luôn đúng không? Vâng ạ. Vâng, thì bây giờ xin mời bạn Lê sẽ đọc số đi ạ. Thế bây giờ mình thử ga bằng cách nào? Để cho nó an toàn thì mình dùng cái bật thử lửa bằng đi. cái bật lửa này đi. Vâng. Trước tiên thì mình sẽ ấn cái nút setup này để nó đi vào cái quá trình gọi là thiết lập mà cài đặt số. Dạ. Còn chế độ bình thường này thì nó sẽ là hiển thị số thôi. Đó. Mình sẽ ấn vào giữ trong tầm khoảng 10 giây. Dạ. Đó. Đẹp. Các phím tăng giảm này là mục đích là để lựa chọn các cái số từ 0 đến 9. Đó. Ví dụ như là số của Lê đúng không? Rồi. Số 9 xong rồi thì sau mỗi một số để xác nhận số đấy thì ta ấn phím enter. Rồi. Thế bây giờ là nhập số Tiếp theo sang số 0915234100. Rồi, bạn đúng cứ rồi. nhập rồi. Mình cũng nhập một cách tương tự như thế. Rồi. Cái này ta có thể là giữ phím một cách liên tục để số nó chạy. Dạ. Rồi, được rồi. Đấy. Bây giờ sẽ là thử ga đúng không? Vâng. Bạn Lê đứng vào trong này đi, Quanh sợ lắm, Quanh phải đứng xa. Bây giờ mình sẽ Quanh đứng ở đây. Bật lửa ga nhỏ mà. Không, nhưng mà Quanh vẫn sợ lắm, nói chung là ấn cho ga nó dò vào chỗ này. Đúng rồi. Đây, vào phím. Và khi nào thấy chữ SOS hiện lên thì điện thoại của bạn Lê sẽ kêu đúng không ạ? Ta sẽ dí sát ạ. Đã có chưa ạ? Ui, tôi thấy Quanh hồi hộp lắm. SOS rồi. Báo động rồi. Ôi, rung rồi. À, đây. Ôi, thì coi như là thiết bị này là hoạt động đúng không ạ? Quanh biết ngay là thiết bị này thế nào cũng hoạt động hiệu quả mà Lê cứ lo xa nên cứ bắt phải thử với chứ. Quanh quyết định thay mặt Lê đồng ý cài đặt cái này ở trong bếp của gara bí mật. Mới chỉ là thử nghiệm với một chiếc bật lửa, và chính vì thế hội rắc rối chưa cảm thấy hài lòng, phải thử thách thêm. Tất nhiên rồi, thử thách như thế nào mà Quanh lại phải sợ hãi như vậy? Hãy cùng chờ xem nhé. Bếp ga chưa có cho ga ra. Nó nổ. Nào bây giờ lại thử lại. Đây là bật lửa mình để hơi gần thế này vì mình có cách nào thử thêm không? Để bật lửa này thì Có thể lấy bình ga. mình lấy hẳn bình ga ra đi. Hẳn bếp ra đi. Vâng. Bạn cứ cho hẳn bếp vào đây. Thế thì tôi sẽ lùi 3 bước. Đây là bếp ga, tôi kiểm tra xem có ga không ạ? Có rồi, có bình ga rồi. Đóng van. Bỏ lên trên đi, để nhanh hơn. Úp Đây, vào số. có thế này thôi. Tăng chưa? Đây tăng chưa? Thế được chưa ạ? Có tăng không ạ? Có tăng ạ, 70 rồi đấy ạ. Rồi, vặn thế thôi. Vặn đi. Còn hết cỡ này. Ôi, Rồi lên thêm ôi, 300. Đừng bật, ôi, đừng bật nhá. ôi. 570 mấy rồi. Nó phải mấy bắt đầu cảnh báo đấy. Con số rất đang tăng. Cảnh báo. SOS rồi. SOS rồi. Rồi đây, tôi thấy gọi đến rồi đấy. Cẩn thận cháy nổ. Thôi tắt chưa? Tắt rồi. Các bạn yên tâm. Tôi thấy yên tâm rồi. Nhưng mà để gần như thế này thì báo, nhưng để xa thì chắc là Khi thì mình đặt ở xa mà có khoảng cách thì để mà phát hiện được cái con số mà nó phát hiện trên đây thì lúc đấy là con số nguy hiểm rồi. Bởi vì nó đã tồn tại một lượng rất là Dạ. tương đối là nhiều và trong không gian rồi. ổn định trong một thời gian nào đấy rồi. đúng không? Đấy. Nói chung là theo hội rắc rối thì thiết bị này có hoạt động không ạ? Mình thấy thiết bị hoạt động là rất là tốt ạ. Vâng. Vừa mới thử mà đã gọi rồi, nhanh thật. Khi mà thử thì hai bạn cảm thấy thế nào? Mình cũng thấy hơi run, chỉ sợ nó nổ. Còn Trang thì sao? Đầu thì cảm thấy rằng là không tin tưởng cho lắm. Thế nhưng mà sau khi thử thấy có vẻ nó cũng rất là an toàn. Như vậy mà hội rắc rối hài lòng rồi thì mình Thì đồng ý là lắp trong gara bí mật luôn nhá. Rồi và rất chúc mừng bạn Đỉnh và bạn Hưng
Các bạn đã trở thành gương mặt sáng tạo tiếp theo của chương trình Gara bí mật ngày hôm nay. Và xin chúc mừng các bạn. Và vì bạn Lê, bạn ấy chúc mừng các bạn nên là tất cả chúng ta hôm nay sẽ có một trò chơi mà Lê đã chuẩn bị sẵn cho các bạn rồi đấy ạ. Chào mừng các bạn đến với trò chơi mới trên truyền hình, trò chơi đấu trường Gara. Và người chơi chính của chúng tôi ngày hôm nay, anh Vũ Ngọc Đình, sẽ là người ngồi lên chiếc ghế nóng và đối diện với 4 người chơi còn lại. Xin chúc mừng anh và xin mời anh ngồi lên chiếc ghế nóng. Anh Đình thân mến, anh đã trở thành người chơi chính trong chương trình. Và ngay sau đây anh sẽ phải vượt qua 4 người chơi của chúng tôi. Câu hỏi đầu tiên là câu hỏi về thể thao và không biết là anh Đình anh sẽ lựa chọn gói câu hỏi khó hay dễ? Tôi chọn câu hỏi khó. Anh chọn câu hỏi khó. Và sau đây là câu hỏi mà chương trình đưa ra. Theo anh, ai trong số 4 người chơi của chúng ta là người có thể chạy nhanh nhất? Đáp án A, bạn Hưng. Đáp án D, bạn Quanh. Đáp án C, bạn Trang. Đáp án D, bạn Nam. Anh chọn A, B, C hay D ạ? Anh có 3 sự trợ giúp. Tôi xin chọn đáp án B, bạn Quanh. Bạn Quanh. Anh có chắc chắn về đáp án của mình không ạ? Tôi tự tin về câu trả lời của mình. Và sau đây là đáp án của chương trình. Bạn Đình thân mến, đáp án của đấu trường Gara đó là chúng ta phải chạy thi thì mới có thể biết được rằng ai là người chạy nhanh nhất. Và bây giờ thì chắc là 4 người chơi, các bạn sẽ phải ra sân và chạy thi. Vâng ạ, tất cả chúng tôi sẽ đi xuống sân và chạy thi ngay bây giờ ạ. Ok, Quanh. Quên mất. Các bạn thân mến, hãy đừng quên địa chỉ email của chúng tôi nhé. Gara bí mật _v6a.vtv.vn. Và khung giờ phát sóng của chúng tôi là 21h30 thứ 3 hàng tuần. Còn bây giờ tôi phải đi chạy đã. Quanh lại vẫn quên nhắc tất cả các bạn rồi. Các bạn hãy nhớ địa chỉ email của chương trình Gara bí mật _studio v6a.vtv.vn. Và hãy nhớ gửi ngay ý tưởng của bạn về cho chương trình Gara bí mật nhé. Còn bây giờ thì tôi và anh Đình sẽ phải đi xuống để làm trọng tài xem anh Đình đã đoán đúng hay không. Vâng, xin mời anh. Happy birthday chẳng hạn, khi nào nghe được bài đấy là Quanh biết rồi mà. Với Quanh thì phải cháy lên lửa trên con luôn. Mình trở lại với... Nào, cháy lên lửa trên cao nguyên rồi. Không phải, không cười.